người đến với kênh Handmade của nhà Buka Snow. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho mọi người làm một cái mẫu móc treo điện thoại ở hình hoa hồng như thế này. Rồi tùy theo ý thích mà các bạn có thể làm đó ha, móc treo điện thoại. Đây mình làm móc treo điện thoại thì mình có hai, mình làm màu vàng, mình đã treo điện thoại ở đây. Thì mình có thể trang trí thêm mấy hạt châu hoặc là cham. Ở đây là màu hồng, là size nhỏ hơn. Và nếu mà các bạn thích làm là dạng móc khóa để treo vào túi xách á, thì các bạn có thể làm với size len to hơn thì nó sẽ ra cái hoa hồng to hơn như thế này nè. Về phần nguyên liệu thì mình sử dụng là len baby yarn để ra mẫu hoa hồng nhỏ này. Thì len baby yarn thì nó có kích cỡ sợi là 1.5 mm. Còn kim mình sử dụng cho cái len này đó là kim 2 mm ha. Ngoài ra thì mình có thể sử dụng thêm các loại hạt để trang trí nè. Còn mấy bạn không thích thì cũng không cần. Cái cần đó là mình cần cái móc treo điện thoại. Còn nếu mà các bạn làm móc khóa treo cho túi xách thì cũng không cần mấy cái phụ kiện kèm theo. Chỉ có như vậy thôi. Thì bây giờ là chúng ta bắt đầu ha. Phần hoa ở hàng đầu tiên ta sẽ tạo vòng tròn ma thuật, sau đó lên 2 bính. Từ đây ta sẽ móc vào vòng tròn này 14 mũi kép. Đủ 14 mũi kép, kéo vòng tròn lại. Tôi sẽ móc một mũi dời vào đây, vào mũi đầu tiên để kết hàng. Hàng thứ hai lên 2 bính. Từ đây ta sẽ móc mỗi chân là 2 mũi kép. Chân đầu tiên 2 mũi kép, chân thứ hai 2 mũi kép, chân thứ ba cũng tương tự như vậy. Và ta sẽ lặp lại cách móc này cho đến mũi cuối cùng. Hai mũi cuối cùng của hàng thứ hai ta sẽ kết mũi dời vào chân mũi đầu tiên, kết thúc hàng thứ hai. Ta có là 24 mũi kép. Hàng thứ ba lên 2 bính và ta sẽ móc theo công thức như sau: 1 mũi kép đơn, chân tiếp theo 2 mũi kép đơn chung chân, và mình sẽ lặp lại cụm này. Chân này là 1 mũi kép đơn, chân tiếp theo sẽ là 2 mũi kép đơn chung chân, và lặp lại như vậy cho đến hết hàng này. Cuối hàng thứ tư mình sẽ còn một cụm, mình sẽ móc 1 mũi kép, 1 mũi kép, 2 mũi kép chung chân. Ở đây mình sẽ còn chân cuối cùng, mình sẽ móc 1 mũi kép vào đây, sau đó là kết hàng. Hàng thứ tư lên 2 bính. Thì thay vì mình sẽ tăng theo kiểu là 2 mũi kép và 2 mũi kép cùng chân, thì ở đây mình sẽ bắt đầu tản mũi ra. Thì cách tản mũi như thế này. Đầu tiên là ở chân này mình sẽ móc 1 kép, chân tiếp theo mình sẽ móc 2 mũi kép chung chân, sau đó mình sẽ móc lần lượt từng chân là mỗi một mũi kép. Đây 2 mũi kép, chân tiếp theo 2 mũi kép chung chân, và từ đây về sau mình sẽ lặp lại cách móc là 2 mũi kép cho mỗi chân. Và ở chân thứ ba đó là mình sẽ móc 2 mũi kép chung chân, lặp lại cho đến chân cuối cùng.
Mình sẽ bắt đầu móc phần viền cho cánh hoa này bằng len màu trắng. Ở chân đầu tiên kéo len lên một bính và móc vào chân kế bên một mũi dời. Sau đó lên một bính, chân kế bên một mũi dời, cũng lên một bính. Ở chân kế bên mình lại móc một mũi dời, và như vậy nó sẽ lặp lại cái cách móc này, một bính và qua chân kế bên móc một mũi dời. Mình sẽ lặp lại như vậy cho đến hết là mình đã xong cái đường viền cho cái cánh hoa này. Sau khi mà mình móc xong đường viền đấy thì mình sẽ được cái phần hoa như thế này. Đó. Tiếp đến là mình sẽ cắt một cọng len như thế, khoảng tầm bao nhiêu này. Rồi bắt đầu mình sẽ tiến hành là tạo hình nha. Mình sẽ quấn cái bề phải vào bên trong, bề trái đây, bề trái nó sẽ nằm bên ngoài, để mình sẽ quấn nó lại. Rồi sau đó là mình đặt cọng dây, mình cuộn lại, cuộn ở cái đoạn giữa ấy. Chặt vào, nó là vòng thêm một vòng nữa, cuộn cho nó chặt lại. Rồi mình cắt cái chỉ thừa này đi. Đây, bây giờ là mình sẽ lộn cái bề ở phía dưới này lên, ở phía dưới này mình lộn nó lên. Đây, sau khi mà mình lộn xong nó sẽ có tạo hình như một cái hoa hồng búp vậy. Rồi mình sẽ móc phần đài cho cánh hoa, tạo vòng tròn mã thuật lên 2 bính. Sau đó mình sẽ móc vào vòng tròn mã thuật này 15 mũi kép. Đây mình sẽ móc 15. Tiếp này. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14 và 15. Thì mình sẽ rút cái vòng tròn mã thuật này lại. Sau đó là móc một mũi dời qua đây. Mình sẽ móc mũi dời để kết hàng. Đây. Thì bắt đầu mình sẽ lên 1, 2, 3, 4, 5 và 6. Quay lại móc từ chân thứ hai này, mình sẽ móc một mũi dời. Sau đó là một mũi đơn. Tiếp đến là một mũi nửa kép. Tiếp theo nữa là một mũi kép. Và chân cuối cùng là móc một mũi kép đôi. Quấn chỉ 2 lần, kéo chỉ qua 1 lần, kéo chỉ qua lần thứ hai, kéo chỉ. Rồi ở dưới này mình sẽ bỏ qua 2 chân thứ nhất, chân thứ hai, và mình sẽ móc mũi dời vào chân thứ ba, là tạo được một cánh của phần đài. Bây giờ mình sẽ tiếp tục lặp lại cách móc như vậy, lên 6 bính. Sau đó quay lại móc từ chân thứ hai một mũi dời, mũi đơn, tiếp theo mũi nửa kép, tiếp theo mũi kép, mũi cuối cùng sẽ là mũi kép đôi. Và xuống đây mình sẽ đếm 2 chân này mình bỏ và mình móc mũi dời vào chân thứ ba, tạo thêm được một cái cánh của đài nữa. Thì mình sẽ lặp lại cách móc này để tạo thành 5 cái cánh cho phần đài này. Rồi ở chân cuối cùng này mình sẽ móc mũi dời vào chân đầu tiên này ha. Đây. Sau đó thì mình sẽ tạo cái cọng dây mà để mình gắn cái móc cho cái điện thoại ấy. Thì mình sẽ luồn kim là vào cái mũi mà mình đã móc đấy, móc mũi dời đấy, mình kéo cái chỉ này xuống. Đây mình kéo xuống thì nó sẽ có cái này.
Rồi, thu nhỏ mũi bính này lại và mình sẽ bắt đầu lên một cái dây bính tùy theo ý của mình. Ví dụ như đây là một cái dây mình dùng để treo túi xách thì mình sẽ móc một dây nó dài như thế này, tầm khoảng 50-60 bính. Đấy. Còn đây thì mình sẽ làm móc treo điện thoại, cho nên là mình sẽ móc một cái dây bính ngắn thôi, tầm 2, 4, 6, 8, tầm khoảng 10 bính. Thì đây là mình sẽ 10 bính xong rồi, mình sẽ móc mũi dời vào cái chân đó luôn đấy, cái chân mình lên mũi dời hồi nãy đấy. Đây, mình sẽ móc mũi dời và như vậy là xong. Đó, mình sẽ cắt chỉ. Thì sau khi cắt chỉ xong, mình lật lại bề phải, mình đâm kim vào cái lỗ của vòng tròn mã thuật ấy, và mình sẽ kéo cái đoạn bính này lên. Đây, thì nó sẽ có được cái vòng nhỏ như thế này. Để một lát nữa thì khi mà mình gắn cái khoen này vào này, đây, các bạn thấy không? Rồi, đây là phần đài mà sau khi mà mình đã gắn cái dây chạy điện thoại vào này, thì bây giờ mình sẽ tiến hành dán phần đài vào phần hoa như thế này nha. Mình sẽ bắt đầu dán. Mình bấm keo vào, mình sẽ ướp phần đài này lên. Sau đó là mình sẽ bắt đầu bắn keo để dán những cái cánh này xuống. Mình dán xuống một tí thôi, không cần phải dán cho nó xuống hết, mà mình dán tí để cho nó có cái độ cong cong nhẹ. Giữ lại một tí. Rồi, này, sau khi mình dán xong nè, là nó sẽ có cái độ cong nhẹ nhẹ, nhìn nó tự nhiên. Sau khi đó mình đã hoàn thành xong, đây là mình dùng để treo điện thoại. Các bạn có thể trang trí thêm bằng những cái hạt như thế này, như mình xỏ thêm hạt vậy. Đây là mình làm size lớn hơn để mà trang trí túi xách ấy. Đây size nhỏ. Chúc các bạn thành công nha.